Nếu bạn đang băn khoăn không biết bắt đầu học tiếng Anh từ đâu và học như thế nào, hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com. Tại đây, Hana có tất cả các chương trình giúp bạn có thể giao tiếp tiếng Anh thành thạo. Hãy truy cập theo đường link englishhanaphạm.gr8.com và đăng ký theo hướng dẫn để lựa chọn cho mình khóa học phù hợp nhé. See you next time. Let's go! No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. Xin chào các bạn có biết đoạn hát trên thuộc ca khúc nào không? Chính xác, thật dễ đoán phải không nào? No face, no name, no number của Modern Talking. Mà chỉ nghe một hai câu đầu thôi là chúng ta đã muốn nhún nhảy theo điệu nhạc rồi. Và có lẽ chính vì thế nó thật thích hợp cho các lễ cưới. Và tuần này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu bài hát này nhé. Love is like the ocean, burning in devotion when you go, go, go. Oh no, feel my heart is burning. When the night is turning, I will go, go, go. Oh no. Danh từ ocean có nghĩa là đại dương. Ocean, ocean. Động từ burn có nghĩa bùng cháy. Burn, burn. Devotion là sự hiến dâng, sự dâng hiến. Devotion, devotion. Love is like the ocean, burning in devotion. Tình yêu như đại dương, bùng cháy trong sự hiến dâng khi anh ra đi. When you go. Ôi không, con tim anh thấy như đang bùng cháy khi màn đêm buông xuống. Feel my heart is burning when the night turning. Động từ turn là chuyển đổi hay chuyển hướng. Turn, turn. Màn đêm buông xuống cũng là lúc anh phải ra đi. Ôi không. I will go. Oh no. Baby, I will love you every night and day. Baby, I will kiss you, but I have to say. Every night and day là cả đêm lẫn ngày. Every night and day. Every night and day. Have to do something là phải làm điều gì đó. Have to do something. Em yêu, anh sẽ yêu em cả ngày lẫn đêm. Em yêu, anh sẽ hôn em, nhưng anh phải nói rằng. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. Không mặt, không tên, không sổ liên lạc. Tình yêu của em tựa như một cơn sấm chớp. Còn anh thì đang nhảy trên ngọn lửa tình bùng cháy trong con tim mình. Thunder có nghĩa là sấm chớp. Thunder, thunder. Nếu em nhé. Your love is like a thunder. Your love is like a thunder. Động từ dance có nghĩa là nhảy hay khiêu vũ. Dance, dance. Fire là ngọn lửa hay đống lửa. Fire, fire. I'm dancing on a fire, burning in my heart. Nếu em nhé. I'm dancing on a fire, burning in my heart. Chắc có lẽ đây là một vũ hội và các vũ công đang nhảy múa cùng với một chiếc mặt nạ. Và vì thế mà qua điệu nhảy, tình yêu đã đến với anh chàng này như một cơn sấm chớp, khiến cho anh chàng say mê trong ái tình. Nhưng đến khi bừng tỉnh thì cô gái đã đi mất. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like desire, burning in my soul. Không mặt, không tên, không số liên lạc. Ôi em yêu, anh không phải là một tay thợ săn.
Tình em như một niềm khát khao bùng cháy trong tâm hồn anh. Từ hunter là thợ săn. Hunter. Hunter. Desire là niềm khát khao hay sự ao ước. Desire. Desire. Soul là danh từ có nghĩa tâm hồn. Soul. Soul. No face, no name, no number. Oh, love is like a thunder. Oh, love is like the heaven. It's so hard to find. No face, no name, no number. Oh, girl, I'm not a hunter. Your love is like a river flowing in my mind. Danh từ heaven có nghĩa là thiên đường. Heaven. Heaven. Cấu trúc it's so hard to do something có nghĩa thật khó để làm điều gì đó. Oh, love is like the heaven, it's so hard to find. Tình yêu tựa như thiên đường, thật khó để tìm kiếm. Your love is like a river flowing in my mind. Tình yêu em tựa như một dòng sông tuôn chảy trong tâm trí anh. Flow là động từ có nghĩa chảy. Flow. Flow. Mind là danh từ có nghĩa tâm trí. Mind. Mind. Feel the dreams are flying. Dreams are never dying. I don't go, go, go. Oh no. Your eyes tell the story. Baby, oh, don't worry when you go, go, go. Oh no. Feel your dreams are flying. Dreams are never dying. Dường như những giấc mơ của em đang bay cao. Những giấc mơ không bao giờ tàn lụi. Động từ die có nghĩa chết hay tàn lụi. Và khi thêm đuôi ing, chúng ta sẽ phải đổi ie thành y rồi thêm hình. Dying. Dying. Your eyes tell a story. Baby, oh, don't worry. Đôi mắt em như đang chất chứa điều gì. Em yêu, đừng lo nghĩ khi em cất bước ra đi. Baby, 'cause I love you forever and a day. Baby, I will kiss you, but I have to say. No face, no name, no number. Your love is like a thunder. I'm dancing on a fire, burning in my heart. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like desire, burning in my soul. No face, no name, no number. Oh love is like a thunder. Oh love is like the heaven. It's so hard to find. No face, no name, no number. Oh girl, I'm not a hunter. Your love is like a river flowing in my mind. Forever and a day có nghĩa là một ngày và mãi mãi. Yêu nhau qua ánh mắt, yêu nhau qua điệu nhảy. Nhưng dường như đó chỉ là một cuộc tình sét đánh, khi mà mọi thứ trôi qua để lại một tình yêu đốt cháy trái tim lẫn tâm trí của chàng trai. Ok, chúng ta đã học xong bài hát này rồi. Bây giờ hãy cùng Hà Na ôn lại tất cả các từ vựng và câu cụm đã học trong bài nhé. Ocean, đại dương. Burn, bùng cháy. Devotion, sự dâng hiến. Turn, chuyển đổi hay chuyển hướng. Every night and day, cả đêm lẫn ngày. Have to do something, phải làm điều gì đó. Thunder, sấm chớp. Dance, nhảy hay khiêu vũ. Fire, ngọn lửa, đống lửa. Hunter, thợ săn. Desire, khao khát hay sự ao ước. Soul, tâm hồn.
heaven, 天堂。It's so hard to do something. Thật khó để làm điều gì đó. Flow, chạy. Mind, tâm trí. So, that's all for today, guys. Bài học hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Bây giờ Hà Na sẽ phải nói lời chào tạm biệt với các bạn rồi. Và hẹn gặp lại các bạn vào thứ ba tuần sau nhé. Đừng quên like và subscribe kênh để học thêm nhiều những bài hát hay và thú vị khác nhé. Ciao!